Rất vui được gặp mọi người ạ. 또 오늘 주일을 맞아서 우리 또 주님 안에서 함께 모였습니다. Và hôm nay cũng là ngày của Chúa nên chúng ta cũng nhóm họp trước mặt Chúa. 네, 오늘 또 하루 또 말씀과 교제 가운데 많은 은혜와 주님의 뜻을 받으시고 발견하시길 바라겠습니다. Và mong rằng ngày hôm nay thông qua lời của Chúa và thông qua sự thông công, chúng ta có thể đón nhận được nhiều ân huệ và cũng có thể đón được nhận biết được ý muốn của Đức Chúa Trời là gì. 우리 잠깐 옆에 계신 분들과 반갑게 인사 한번 하겠습니다. Chúng ta cùng quay sang chào hỏi các anh chị em với nhau. 반갑습니다. Chào. 안녕하세요. 네, 함께 기도하시겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑과 은혜가 많으신 고마우신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân huệ. 저희를 그 크신 은혜와 사랑으로 구원해 주셔서 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì bằng tình yêu thương lớn lao và ân huệ lớn lao, Ngài đã cứu rỗi chúng con. 그리고 은혜로 저희를 이 교회 안으로 불러 주셨습니다. Và bằng ân huệ đó, Ngài đã kêu gọi chúng con đến hội thánh. 교회 안에 거하게 해주시며 또 같은 믿음을 가진 성도들을 저희에게 허락해 주셨습니다. Và Chúa đã cho phép chúng con bằng ân huệ của Ngài kêu gọi những anh chị em có cùng đức tin với nhau. 은혜 위에 은혜로 저희를 보호해 주시고 인도해 주심에 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã luôn giúp đỡ và dẫn dắt và ban chúng con ân huệ, đầy ân huệ. 또 이 베트남 하노이란 곳에 주님의 교회를 허락해 주심에 감사드립니다. Và chúng con cũng dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì tại khu vực Hà Nội này, Ngài đã cho phép hội thánh Hà Nội của chúng con. 주님, 저희 오늘 또 주님 안에서 한 자리 함께 모였습니다. Và Chúa ơi, ngày hôm nay chúng con lại nhóm họp từng vị trí này trước mặt Chúa. 오늘 하루 또 주님의 은혜를 더욱 생각하고 주님의 은혜를 나눌 수 있는 하루가 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt để ngày hôm nay chúng con có thể chia sẻ về ân huệ của Chúa và cũng có thể đón nhận được ân huệ của Chúa. 건강이 안 좋은 성도들이 있다면 주님 안에서 주님 뜻 안에서 또 회복시켜 주시길 부탁드리겠습니다. Và nếu như có anh chị em nào đang đau ốm, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ và hồi phục sức khỏe của các anh chị em trong ý muốn của Chúa. 또 여러 가지 사정으로 오늘 이 자리에 함께하지 못한 성도들이 있다면 그 마음에 또 주님의 사랑을 일깨워 주시옵소서. Và nếu như ngày hôm nay có lý do nào đó mà các anh chị em không đến được hội thánh, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để dù ở bất cứ nơi đâu, các anh chị em cũng luôn được tỉnh thức, có tấm lòng hướng đến Chúa. 마음을 저울질하시는 하나님 앞에 저희 마음이 합당하지 않으므로 주님이 슬프시게 하지 않도록 일깨워 주시옵소서. Và nếu như tấm lòng của chúng con đang buồn ngủ hay tấm lòng của chúng con đang làm một điều không xứng đáng với Chúa, nguyện xin Chúa Ngài hãy đánh thức và tỉnh thức giúp đỡ cho tấm lòng của chúng con. 이 마지막 때 저희 하노이 교회를 귀하게 사용해 주시옵소서. Và thời kỳ cuối cùng này, nguyện xin Chúa Ngài sử dụng quý giá hội thánh của chúng con. 주위에 이뤄진 많은 영혼들이 저희를 통해서 그 주님의 사랑을 듣고 또 깨달아 알 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua chúng con có nhiều linh hồn hơn nữa lắng nghe lời của Chúa, nhận biết về tình yêu thương của Chúa. 또 저희가 한 마음 한 뜻으로 서로 마음이 하나 될 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để tất cả chúng con đồng một lòng, đồng một ý muốn để trở thành một cùng với nhau. 오늘 이 시간 또 오늘 하루 또한 주님께만 부탁을 드립니다. Và ngày hôm nay thì giờ này chúng con giao phó nên cho chính mình Cha. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 성경 찾겠습니다. 야고보서 2장 14절입니다. Chúng ta tìm trong sách Kinh Thánh ạ, sách Gia Cơ đoạn 2 ạ. 야고보서 2장 14절로 26절 말씀입니다. Sách Gia Cơ đoạn 2 từ câu 14 đến câu 16 ạ. 야고보서 2장 14절로 26절 말씀인데요. 우리 짝수절은 베트남 성도분들, 홀수절은 한국 성도분들이 읽겠습니다. Và từ câu 14 đến câu 26 ạ, câu chẵn thì các anh chị em Việt Nam đọc, còn câu lẻ thì các anh chị em Hàn Quốc đọc.
Chúng ta cùng đọc ạ. Thưa anh em của tôi, nếu một người bảo mình có đức tin nhưng không có hành động thì có ích gì không? Đức tin đó có cứu người ấy được không? 만일 형제나 자매가 헐벗고 일용할 양식이 없는데 Mà một người trong anh em lại nói với họ, hãy đi bình an, hãy sưởi ấm và ăn cho no, nhưng không cung ứng những nhu cầu cho thân thể họ thì có ích gì không? 이와 같이 행함이 없는 믿음은 그 자체가 죽은 것이라. Nhưng có người sẽ nói, bạn có đức tin, còn tôi có hành động. Hãy chỉ cho tôi đức tin không có hành động của bạn đi, rồi tôi sẽ cho bạn thấy đức tin bằng hành động của tôi. 내가 하나님은 한 분이신 줄을 믿느냐? 잘하는도다. 귀신들도 믿고 떠느니라. Người khờ khạo kia ơi, bạn có muốn biết rằng đức tin không có hành động là vô ích không? 우리 조상 아브라함이 그 아들 이삭을 제단에 드릴 때에 행함으로 의롭다 하심을 받은 것이 아니냐? Bạn thấy đó, đức tin đi đôi với hành động, và nhờ hành động mà đức tin trở nên trọn vẹn. 이에 경에 이른바 아브라함이 하나님을 믿으니 이것을 의로 여기셨다는 말씀이 응하였고 그는 하나님의 벗이라 칭함을 받았나니. Anh em thấy đó, người ta được xưng công chính bởi hành động chứ không chỉ bởi đức tin mà thôi. 또 이와 같이 기생 라합이 사자를 접대하여 다른 길로 나가게 할 때에 행함으로 의롭다 하심을 받은 것이 아니냐. Xác không có hồn thì chết, đức tin không có hành động cũng chết như vậy. 네. 나이가 들면 정기적으로 건강 검진을 받습니다. Nếu như mà trở nên có nhiều tuổi rồi ạ, thì sẽ đi kiểm tra sức khỏe, đi khám sức khỏe định kỳ ạ. 네. 몸에 이상이 있는지 조기에 발견하고 치료하기 위함입니다. Đó là kiểm tra định kỳ để xem rằng cơ thể mình có điều gì kỳ lạ hay không để có thể trị liệu sớm. 왜냐하면 병이 있는지도 모르고 살다가 늦게 발견했을 때 그 결과가 너무 치명적이기 때문입니다. Bởi vì nếu như cứ để như thế mà sống và không biết bệnh tật lớn như thế thì sau này khi phát hiện ra thì cái bệnh đó đã rất là nghiêm trọng rồi. 초기에 발견했더라면 아마 쉽게 치료할 수 있었을 겁니다. Nếu như phát hiện ra sớm thì có thể chữa trị một cách dễ dàng. 말기 암 같은 경우가 그렇죠. Và giống như cái trường hợp về bệnh ung thư giai đoạn cuối. 네. 평소 건강 검진에 소홀히 했던 사람들은 나중에 이렇게 후회하는 일이 생깁니다. Những người mà sống một đời sống không có do sơ suất mà sau khi phát hiện ra bệnh như thế thì cảm thấy hối hận. 그래서 큰 돈을 들여서라도 좀 시간을 들여서라도 건강 검진을 받습니다. Vì vậy cho nên là bây giờ mọi người đầu tư một số tiền lớn và thời gian lớn để có thể đi khám sức khỏe định kỳ. 그런데 건강 검진보다 더 중요한 게 있는데 신앙 검진입니다. Thế nhưng so với kiểm tra sức khỏe thì có việc còn quan trọng hơn, đó chính là việc kiểm tra về đức tin. 믿음 검진입니다. Đó chính là kiểm tra đức tin. 내 구원이 정말 성경적인 구원인가 말씀 앞에 확인해 보는 것이 신앙 검진입니다. Sự kiểm tra về đức tin ở đây đó chính là kiểm tra xem sự cứu rỗi của mình có đúng như theo sự cứu rỗi của Kinh Thánh hay không. 이 믿음 검진이 중요한 이유는 이것을 소홀히 했을 때는 정말 너무 치명적인 결과를 너무 결과가 치명적이기 때문입니다. Lý do mà việc kiểm tra đức tin là quan trọng bởi vì nếu như chúng ta do sơ suất mà sau này chúng ta biết được kết quả đó thì kết quả đó đã là rất nguy hiểm rồi. 나는 구원을 받았다라고 생각을 하는데 실제로 내가 성경적인 구원이 아니라면 너무나 충격적인 일이겠죠. Nếu như bản thân mình cứ tưởng rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi, thế nhưng đó lại không phải là sự cứu rỗi theo Kinh Thánh, thì khi biết được như thế thì chúng ta sẽ bị sốc, đúng không ạ? 실제로 이런 경우가 있다라는 것을 성경 여러 군데에서 말씀해주고 계십니다. Và sự thật ở trong sách Kinh Thánh thì cũng nói rất là nhiều điều về cái sự việc như thế này. 누가복음 13장입니다. Sách Luca đoạn 13. (23절로 27절입니다) Từ câu 23 đến câu 27 ạ. 23절로 27절입니다. Từ câu 23 đến câu 27 ạ.
혹이 여짜오되 주여 구원을 얻는 자가 적으니이까 저에게 이르시되 좁은 문으로 들어가기를 힘쓰라. 내가 너에게 이르노니 들어가기를 구하여도 못하는 자가 많으리라. 집주인이 일어나 문을 한번 닫은 후에 너희가 밖에 서서 문을 두드리며 주여 열어주소서 하면 저가 대답하여 가로되 나는 너희가 어디로서 온 자인지 알지 못하노라 하리니 그때 너희가 말하되 우리는 주 앞에서 먹고 마셨으며 주는 또한 우리 길거리에서 가르치셨나이다 하나. 27절 함께 읽겠습니다. Câu 27 chúng ta cùng đọc ạ. 저가 너희에게 일러 가로되 나는 너희가 어디로서 왔는지 알지 못하니 행악하는 모든 자들아 나를 떠나가라 하리라. 문이 닫혔습니다. Ở đây cửa đã đóng rồi ạ. 구원의 문이 닫혔습니다. Cửa của sự cứu rỗi đã đóng. 구원의 문이 항상 열려 있는 것은 아닙니다. Không phải là cửa của sự cứu rỗi luôn luôn được mở đâu ạ. 구원의 문이 닫히는 때가 있습니다. Có lúc cửa của sự cứu rỗi bị đóng. 특히 이방인, 우리 같은 한국인과 베트남인 같은 경우는 이방인의 충만한 수가 차면 구원의 문이 닫힙니다. Đặc biệt ở trường hợp của chúng ta, những người Việt Nam hay Hàn Quốc là những dân ngoại đó, nếu như số lượng của dân ngoại được đầy thì cửa của sự cứu rỗi sẽ bị đóng lại. 하나님께서 알고 계시는 그 구원받은 사람의 수가 차면 이방인들에게 더 이상 구원의 기회는 없습니다. Khi mà Đức Trời là đấng biết được số lượng của dân ngoại khi nào đầy, thì khi số lượng của dân ngoại đầy như thế thì cửa của sự cứu rỗi sẽ bị đóng lại. 구원의 문이 닫히는 날이 있습니다. Có ngày cửa của sự cứu rỗi sẽ đóng lại. 자, 그런데 여기 구원받지 못하는 사람들의 모습이 나옵니다. Và ở đây thì có xuất hiện của hình ảnh của những người chưa nhận được sự cứu rỗi. 놀랍게도 이들의 삶의 모습은 구원받은 사람과 크게 다르지 않습니다. Và điều đáng ngạc nhiên ở đây đó là hình ảnh đời sống của những người này thì không có khác biệt lớn so với những người đã nhận được sự cứu rỗi. 주여라고 부르고 있잖아요. Và ở đây họ cũng gọi Chúa là Chúa. 네, 주님 앞에서 먹고 마셨습니다. Và họ cũng nói rằng con đã ăn uống trước mặt Chúa. 네, 뭐 주일날 교회도 오고 또 뭐 복음을 전하는 모습도 있었나 봅니다. Và ở đây cũng có thể là có cái hình ảnh mà họ đến hội thánh vào chủ nhật xong và truyền giảng và cũng truyền giảng về tin lành của Chúa nữa. 하지만 그들은 구원을 받지 못했습니다. Thế nhưng những người này lại là những người không nhận được sự cứu rỗi. 더 놀라운 것은 자기가 구원받지 못했다라는 것을 너무 늦게 알았다는 거죠. Thế nhưng cái điều đáng ngạc nhiên ở đây đó là họ lại nhận biết được rằng cái việc mình đã không thực sự nhận được sự dỗi là quá muộn. 네. 이미 후회해도 소용이 없는 너무나 늦었을 때 그걸 발견했다라는 겁니다. Ở đây họ đã nhận biết ra cái kết quả đấy quá muộn màng trở nên cho nên họ cảm thấy hối hận. 예수님께서 말씀하셨습니다. 알곡이 있고 쭉정이가 있다고 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã nói rằng có hạt ngũ cốc và cũng có rơm rạ. 곡식 중에 가라지가 있다고 하셨습니다. Ở trong những hạt ngũ cốc, trong những hạt lúa thì cũng có những cả rơm rạ. 의인 중에서 악인을 걸러낸다고 하셨습니다. Và Chúa cũng nói rằng hãy tách biệt những người công chính khỏi những kẻ ác. 네, 그 물고기 비유를 설명하셨잖아요. Và Chúa cũng giải thích về ẩn dụ về con cá. 그물에 물고기가 가득 걸렸는데요. Và lưới cá thì rất là nhiều cá, đầy cá. 좋은 것은 그릇에 담고 못된 것은 버린다고 하셨습니다. Và Chúa đã nói rằng những con cá tốt thì cho vào rổ, còn những con cá xấu thì loại bỏ đi. 그래서 자신의 구원과 자신의 신앙이 정말 성경적인가 확인해 보는 것은 너무나 중요합니다. Vì vậy cho nên việc chúng ta kiểm tra lại đức tin và sự cứu rỗi của chúng ta có đúng như theo Kinh Thánh hay không, đó là việc rất là quan trọng. 정말 우리 인생 가운데 가장 중요한 일이라고 해도 과언이 아닙니다. Và nếu nói rằng cái việc đó là quan trọng nhất trong đời sống của chúng ta thì cũng không phải là quá đáng. 그래서 사도 바울도 말했습니다. Vì vậy cho nên sứ đồ Phaolô đã nói 너희가 믿음에 있는가? 너희 자신을 시험하고 너희 자신을 확증하라. 예수 그리스도께서 너희 안에 계신 줄을 너희가 스스로 알지 못하느냐? 그렇지 않으면 너희가 버리운 자니라. Và sứ đồ Phaolô đã nói rằng hãy thử tra xét chính mình xem anh em có còn ở trong đức tin chăng. Hãy tự kiểm chứng mình đi. Anh em không nhận biết rằng Chúa Giêsu Christ đang ở trong anh em sao? Nếu không phải trừ phi anh em không đạt tiêu chuẩn.
이 말씀 구절을 보면 너희라는 단어가 의도적으로 많이 들어가 있음을 알 수 있거든요. Và khi mà nhìn vào câu này thì chúng ta có thể biết được cái từ anh em được biểu hiện lặp đi lặp lại có ý đồ. 네, 우리 각자의 믿음을 한번 확인해 보라는 것입니다. Ở đây muốn nói rằng từng người trong chúng ta hãy tự kiểm tra lại chính đức tin của mình. 우리는 종종 다른 사람의 믿음은 쉽게 확인하거든요. Và chúng ta thì thường kiểm tra đức tin của người khác. 저 사람 저렇게 행동하는 거 보면 구원 안 받은 것 같아. Nhìn vào hành động của người kia có lẽ là người đấy chưa nhận được sự cứu rỗi. 그 전에 자신의 믿음을 확인해 보라고 하는 겁니다. Ở đây muốn nói rằng trước khi chúng ta làm như thế thì chúng ta hãy tự kiểm tra lại chính đức tin của mình. 방금 제가 말씀드렸던 말씀이 고린도 후서에 있는 말씀이거든요. Và câu mà tôi vừa chia sẻ với mọi người đó là câu ở trong sách Cô-đinh-tô 2. 불신자에게 하는 말씀이 아닙니다. Không phải là lời nói với những người chẳng tin. 교회에 보내는 편지입니다. Mà đó chính là bức thư gửi cho hội thánh. 고린도 교회에 보낸 편지며 동시에 우리 하노이 교회에 보내는 편지입니다. Đó chính là bức thư gửi cho hội thánh Cô-đinh-tô, đồng thời là bức thư gửi cho hội thánh Hà Nội của chúng ta. 자, 그래서 구원과 신앙에 대해 점검하는 일은 매우 중요합니다. Vì vậy cho nên việc kiểm tra đức tin của chúng ta là việc rất là quan trọng. 그래서 오늘 본문 말씀이 야고보서 2장인데요. Vì vậy cho nên là cái đoạn chính mà chúng ta học ngày hôm nay đó chính là sách Gia Cơ đoạn 2. 성경적이지 않은 구원으로 의심되는 증상은 행함이 없는 믿음입니다. Đức tin không 자, 성경적이지 않은 구원이라고 의심되는 증상은 행함이 없는 믿음입니다. Triệu chứng nghi ngờ về sự cứu rỗi của mình không theo Kinh Thánh, đó chính là việc mà đức tin không có hành động. 믿음은 반드시 행동을 수반합니다. Đức tin thì nhất định cần phải liên quan đi đôi với cả hành động. 생명은 반드시 움직입니다. Và sự sống thì cũng nhất định phải di chuyển. 생명은 반드시 활동합니다. Sự sống nhất định cần phải hoạt động. 생명이 있다고 하는데 활동도 없고 움직임도 없다면 그것이 어떻게 믿음일 수 있냐 하는 것입니다. Ở đây đó chính là nói rằng có đức tin thế nhưng lại không có hành động như thế thì cái đức tin, cái việc nói rằng có đức tin đấy thì có phải là tin là đúng hay không? 야고보서 2장 14절입니다. Chúng ta mở lại sách Gia Cơ đoạn 2. (2장 14절) 함께 읽겠습니다. Đoạn 2 câu 14 chúng ta cùng đọc ạ. 내 형제들아, 만일 사람이 믿음이 있노라 하고 행함이 없으면 무슨 이익이 있으리요? 그 믿음이 능히 자기를 구원하겠느냐? 믿음이 있다고 하면서, 믿음이 있다고 말하면서 행함이 없으면 무슨 이득이 있겠냐라는 말씀입니다. Ở đây là lời nói rằng nếu như vừa nói rằng mình có đức tin nhưng lại không có hành động như thế thì có ích lợi gì chăng? 행함이 없는 믿음, 이 말 자체가 말이 안 되는 말입니다. Đức tin không có hành động, bản thân cái lời nói này đã là vô lý rồi. 하노이가 고향이라고 하는 사람이 호안게임 호수를 모르는 것보다 더 심한 말입니다. Người nói rằng là quê ở Hà Nội thế nhưng lại không biết về Hoàn Kiếm, hồ Hoàn Kiếm hay hồ Tây thì so với cả cái sự vô lý đó thì cái việc đức tin không có hành động còn vô lý hơn rất nhiều. 구원을 받았다고 하는데 구원받은 사람다운 행함이 전혀 없습니다. Nói rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi thế nhưng hoàn toàn lại không có cái hành động giống như người đã nhận được sự cứu rỗi. 그러니까 보통 주위에서는 내가 구원받았는지 안 받았는지도 모르는 경우가 있습니다. Vì vậy nên có những trường hợp mà những người xung quanh còn không biết là mình là người đã nhận được sự cứu rỗi hay chưa. 네, 일상 가운데 어떤 행함으로 나타나는 나의 믿음이 없거든요. Tại vì ở trong đời sống hàng ngày không có cái hành động nào bày tỏ về đức tin của mình. 그러니까 주위 사람들을 나를 그냥 교회 다니는 사람 정도만 압니다. Và những người xung quanh thì chỉ có biết về mức độ là chúng ta là bản thân mình là người đi hội thánh mà thôi. 교회 다니는지 모르는 경우도 있습니다. Và cũng có những trường hợp mà không biết rằng chúng ta đi hội thánh nữa. 그래서 어쩌다 내가 교회 다닌다고 하면요, 믿음이 없는 경우, 행함이 없는 믿음인 경우 내가 교회 다닌다라고 말하면 주위에서는 야, 너도 교회 다녔니? 라고 다시 물어봅니다. Những người mà nói rằng mình nhận sự cứu rỗi thế nhưng mà trong đời sống lại không có đức tin, không có hành động như thế mà đột nhiên nói với những người xung quanh là tôi đi hội thánh đấy thì những người xung quanh sẽ hỏi lại rằng bạn cũng đi hội thánh ư?
행함으로 나타나는 믿음이 없기 때문에 불신자들과 뭔가 충돌되는 것이 없습니다. Tại vì đức tin mà không có hành động thì điều đó làm cho những người mà không nhận được sự dỗ sẽ bị sốc, bị ngạc nhiên. 그러니까 전혀 구별이 안 된다는 거죠. Ở đây có ý nghĩa là hoàn toàn không được tách biệt. 빛과 어둠은 구별이 되잖아요. Ánh sáng và bóng tối thì được tách biệt. 반드시 구별됩니다. Và nhất định ở đây cần phải được tách biệt. 빛과 어둠이 섞일 수는 없습니다. Ánh sáng và bóng tối không thể nào hòa hợp với nhau được. 그런데 그렇게 구별되는 것이 없거든요. Thế nhưng ở đây những người này lại không có được sự tách biệt. 행함이 없는 믿음이 그렇습니다. Vì hành động không có đức tin, vì đức tin không có hành động nên như vậy. 자, 우리 모두는 보통 어떤 사회나 조직에 속해 있습니다. Và bình thường thì chúng ta thường ở trong một tổ chức hay một xã hội nào đó. 그러면 그 사회와 조직에 가치관이 있고 문화가 있습니다. Và ở trong cái tổ chức đó thì có cái văn hóa và văn hóa của tổ chức hay xã hội nào đó. 근데 그 사회와 조직은 세상에 속해 있기 때문에 보통 구원받은 사람들과는 섞일 수 없는 뭔가가 있거든요. Thế nhưng mà tại vì những cái văn hóa đó thì văn hóa và thói quen đó là thuộc về thế gian nhiều, cho nên là đối với những người đã nhận được sự dỗ thì có cái điều gì đó là không có hợp. 우리는 주님에 속해 있고 그들은 세상에 속해 있기 때문에 아무래도 충돌되는 게 있습니다. Và vì có dù có ở cùng như thế nhưng những người đó là những người thuộc về thế gian, còn chúng ta là những người đã nhận được sự dỗ thì có cái điều gì đó xảy ra mâu thuẫn và xung đột. 자, 회사를 예를 들면요. Ví dụ như ở công ty ạ. 회사의 보통 문화는 회식 때 술을 먹어야 합니다. Văn hóa ở công ty đó là khi mà có tiệc thì sẽ uống rượu. 그래도 요즘은 많이 약해졌다라고 하는데요. 보통 회식 때 술을 먹습니다. Thế nhưng mà dạo gần đây thì tôi nghe nói rằng là cái việc đó thì nó đã không còn nghiêm trọng nữa. Thế nhưng bình thường khi mà có tiệc tùng thì sẽ uống rượu. 근데 우리 그리스도인들은 술을 안 먹잖아요. Thế nhưng những cơ đốc nhân như chúng ta thì không uống rượu. 그러니까 그들과 뭔가 다르기 때문에 그 순간에 뭔가 갈등이 생긴다는 겁니다. Tại vì chúng ta có cái điều gì đó khác biệt với họ như thế cho nên là mới cho cái khoảnh khắc đó mới trở nên mâu thuẫn như vậy. 왜 다 술 먹는데 너는 안 먹어 하면서 면박을 줍니다. Và chúng sẽ bị trách mắng, đó là tại vì tất cả mọi người đều uống, tại sao một mình anh lại không uống. 또 회사에서는 보통 주말에 워크숍을 가잖아요. Và bình thường thì vào cuối tuần thì thường diễn ra những cái buổi hội thảo. 근데 그리스도인들은 주일에 교회 갑니다. Thế nhưng mà những cơ đốc nhân thì cuối tuần phải đi đến hội thánh. 그러니까 아무래도 또 이런 일정 때문에 마음의 갈등이 생기고 상사와 갈등이 생길 수가 있잖아요. Mặc dù là lịch trình như thế, thế nhưng ở trong tấm lòng vẫn có, khi mà những việc đó xảy ra như thế thì tấm lòng sẽ trở nên có nảy sinh sự mâu thuẫn. 그리스도인이기 때문에 세상과 섞일 수 없기 때문에 받는 애매한 고난들이 있습니다. Và có những cái khổ nạn, khó khăn bởi vì là một cơ đốc nhân và vì là những người đã nhận được sự dỗi. 너희가 세상에 속하였으면 세상이 자기의 것을 사랑할 터이나 너희는 세상에 속한 자가 아니요 도리어 세상에서 나의 택함을 입은 자인 고로 세상이 너희를 미워하느니라. Nếu như các con thuộc về thế gian thì thế gian hẳn sẽ yêu thương các con, nhưng vì các con không thuộc về thế gian và ta đã lựa chọn các con từ giữa thế gian, cho nên thế gian ghét các con. 내가 진리를 따르고자 할 때 세상과 충돌되는 것이 분명히 있습니다. Và khi chúng ta quyết tâm đi theo chân lý thì rõ ràng sẽ có xảy ra những xung đột với thế gian. 자, 그런데 행함이 없는 사람, 행함이 없는 믿음은 구원받은 사람들과 다른 점이 거의 없습니다. Thế nhưng những người mà đức tin không có hành động thì hình ảnh đời sống của họ không có khác biệt mấy so với những kẻ chẳng tin. 교회 와서 성도들과 지내는 모습을 보면 성도들과도 다른 점이 거의 없습니다. Và khi mà nhìn vào hình ảnh của họ với hình ảnh của những anh chị em ở thực hiện đời sống đức tin ở trong hội thánh cũng không có khác biệt lớn. 근데 불신자들과 지내는 모습을 보면 또 다른 점이 별로 없습니다. Và khi mà nhìn vào hình ảnh của những người đó trải qua cùng với người thế gian thì cũng không có điểm gì khác biệt lớn. 레위기 11장에 나오는 부정한 짐승 중에 칠면석척 카멜레온이 있습니다. Và ở trong sách Lê Vi Ký đoạn 11 thì có nói về những con vật không tinh sạch, thì có nói về con tắc kè. 이쪽으로 가면 이쪽 색에 맞추고 저쪽으로 가면 저쪽 색에 맞추는 카멜레온. Là cái con tắc kè hoa, nó ở chỗ nào thì nó sẽ đi theo, nó sẽ chuyển đổi màu của nó thành giống như chỗ đó, và đi chỗ khác thì nó chuyển đổi màu của nó giống như vậy. 네.
부정한 짐승입니다. là con động vật không thanh sạch. 자, 그러면 우리가 행함이 없다라는 것에 초점을 맞추기 전에 왜 나는 왜 그럴까 원인을 생각해 보는 게 순서가 아니겠습니까? Vì vậy cho nên trước khi chúng ta hợp với cái trọng tâm là về việc đức tin không có hành động, thì việc kiểm tra lại đức tin của chúng ta có đúng đắn hay không, điều này không phải là việc ưu tiên trước hay sao? 내 삶 속에 변화가 없고 행함으로 나타나는 믿음이 없다면 다시 한번 내 믿음을 점검해 보는 게 맞지 않겠습니까? Nếu như nói ở trong đời sống của mình không có sự biến đổi trong đời sống, hay đức tin không có hành động, thì chúng ta cần phải kiểm tra một cách nghiêm túc về vấn đề này. 행함이 없는 믿음은 신앙이 어리거나 아니면 그 구원이 정말 아니거나인데 보통 후자의 경우가 많습니다. Bình thường thì đức tin không có hành động, đó chính là trường hợp mà một là không có đức tin hoặc là đức tin nhỏ, nhưng bình thường là không có đức tin. 자, 그렇다면 행함이 없는 믿음의 원인이 무엇일까요? Thế thì nguyên nhân của việc đức tin không có hành động là gì ạ? 무지입니다. Đó chính là do sự ngu dốt. 모르기 때문입니다. Tại vì không biết. 믿음은 아는 것과 연결되어 있습니다. Đức tin thì liên kết với việc biết. 영생은 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이니이다. Sự sống đời đời là nhận biết Cha là Đức Chúa Trời, chân thật và duy nhất. 하나님께서 우리를 사랑하시는 사랑을 우리가 알고 믿었노니. Và Đức Chúa Giêsu là đấng Cha đã sai đến, và chúng ta nhận biết và tin vào tình yêu thương của Đức Trời dành cho chúng ta. 영생은 아는 것이라고 할 수 있습니다. Ở đây có thể nói rằng sự sống đời đời chính là việc nhận biết. 알아야 믿습니다. Và cần phải biết ạ. 성경을 통해 예수 그리스도에 대해서 아는 것입니다. Thông qua Kinh Thánh mà chúng ta có thể biết về Đức Chúa Giêsu. 예수 그리스도가 어떤 분이고 예수 그리스도가 어떤 일을 하셨는지 아는 겁니다. Thông qua Kinh Thánh chúng ta có thể biết được rằng đấng Christ Giêsu là đấng như thế nào và đấng đó đã làm những công việc gì. 조금 어려운 말로 예수님의 인격과 사역에 대해서 알아야 된다라고 합니다. Và nói một cách khó hơn một chút, đó chính là chúng ta phải biết về công việc với nhân cách của Đức Chúa Giêsu. 예수님은 하나님이 사람이 되신 분이잖아요. Và đấng mà Đức Trời đã trở thành con người, đó chính là Đức Chúa Giêsu. 육체는 사람이신데 본체는 하나님이십니다. Mặc dù dục thể là con người, thế nhưng linh hồn là Đức Trời. 예수님의 이름 중에 하나가 임마누엘입니다. Và một trong những danh của Đức Chúa Giêsu là Emmanuel. 하나님이 우리와 함께 계시답니다. Emmanuel có ý nghĩa là Đức Trời ở cùng với chúng ta. 네, 예수님이 우리와 같은 사람이 아닙니다. Đức Chúa Giêsu không phải là người giống như chúng ta. 그분은 근본 하나님의 본체십니다. Và cội nguồn của đấng đó thì bắt đầu từ xa xưa và từ trước vô cùng rồi. 그의 근본은 상고의 태초라고 하셨습니다. Và ở đây cội nguồn của Đức Chúa Giêsu là từ trước vô cùng rồi. 아브라함이 나기 전부터 예수님은 계셨습니다. Trước khi Abraham sinh ra thì Đức Chúa Giêsu đã có trước rồi. 그 예수님이 즉흥적으로 오신 게 아닙니다. Và Đức Chúa Giêsu đó cũng không phải là đến một cách ngẫu nhiên, một cách không có kế hoạch. 이 구약 성경에 보면 예수님에 대한 예언이 약 320가지 정도 나와 있습니다. Và trong sách Kinh Thánh Cựu Ước thì có tiên tri khoảng 320 lời tiên tri về Đức Chúa Giêsu trước rồi. 어디서 태어나시고 어떻게 나시고 무슨 일을 하실지 성경에 다 기록되어 있습니다. Và ở trong sách Kinh Thánh thì đã được ghi chép tất cả về việc đó là Chúa được sinh ra như thế nào, được sinh ra ở đâu và làm những công việc gì, sống một đời sống như thế nào. 이사야 같은 경우에는 예수님 오시기 전에 700년 전에 기록된 성경입니다. Và đối với trường hợp của sách Ê-sai thì là sách được ghi chép khoảng trước 700 năm. 700년. Khoảng trước 700 năm trước khi Đức Chúa Giêsu đến. 정말 그 말씀대로 삶을 살다 가셨습니다. Và thực sự là Chúa đã sống và đi theo đúng như theo lời đã được tiên tri. 그 예수님이 무슨 일을 하셨습니까? Và Đức Chúa Giêsu đã làm những công việc gì ạ? 정말 너무 기이한 일을 하셨습니다. Và thực sự Chúa đã làm những công việc rất là kỳ diệu. 기적을 일으키시고 풍랑을 잠잠케 하시고 그거보다 더 큰 일을 하셨습니다. Chúa đã làm những công việc rất là kỳ diệu, đó là làm cho sóng gió trở nên im lặng và chữa khỏi bệnh. 뭐 많은 병자들을 고치시고 그보다 훨씬 큰 일을 하셨습니다. Và Chúa cũng đã làm những công việc rất là lớn lao, đó là chữa bệnh cho những người bị bệnh. 고난 가운데서 벌거벗은 몸으로 십자가에서 못 박히셨습니다. Thế nhưng việc quan trọng hơn còn ngạc nhiên hơn những việc đó, đó chính là Chúa đã phải bị đóng đinh trên thập tự giá và qua đời. 네.
아무것도 입지 않고 그 십자가에서 고난당하셨습니다. Chúa đã chịu khổ nạn và bị đóng đinh trên thập tự giá trong trạng thái là không mặc gì. 왜 그런 수치와 모욕을 예수님이 당하셨습니까? Tại sao Đức Chúa Giêsu lại phải chịu những cái xấu hổ và những cái thống khổ như vậy ạ? 우리의 수치와 모욕을 대신해 주기 위해서입니다. Tại vì Chúa chịu như thế để thay cho sự xấu hổ và sự không mặc gì của chúng ta. 우리의 죄를 대신 갚아주시기 위해서 그 고통과 멸시 속에서 예수님이 돌아가셨습니다. Để chuộc lại tội lỗi cho chúng ta mà Đức Chúa Giêsu đã chịu thống khổ và chịu sự xấu hổ đó và chết trên thập tự giá. 이사야 53장입니다. Chúng ta mở sách Ê-sai đoạn 53. 이사야 53장 5절. Đoạn 53 câu 5. 함께 읽겠습니다. Đoạn 53 câu 5 chúng ta cùng đọc ạ. 그가 찔림은 우리의 허물을 인하며 그가 상함은 우리의 죄악을 인함이라. 그가 징계를 받음으로 우리가 평화를 누리고 그가 채찍에 맞음으로 우리가 나음을 입었도다. 예수님의 채찍과 상함 때문에 우리의 허물과 죄가 가려졌습니다. 예수님이 징계를 받으시고 채찍에 맞으심으로 우리가 하나님과 화평하게 되었습니다. 예수님께서 내 죄를 없애는 일을 하시고 돌아가셨습니다. Chúa đã xóa bỏ, làm cho tội lỗi của chúng ta mà xóa bỏ và Chúa đã chết. 그리고 부활하셨습니다. Và sau đó Chúa đã sống lại. 예수님은 부활하셨습니다. Chúa đã phục sinh rồi ạ. 부활하셔서 500여 명에게 일시의 자신을 보이셨습니다. Và Chúa đã phục sinh và cùng một lúc Chúa đã cho khoảng 500 người thấy được hình ảnh của Ngài, bản thân Ngài. 40일 동안 이 땅에 계시며 자신을 사람들에게 나타내셨습니다. Và Chúa đã bày tỏ bản thân của mình đã được phục sinh trong vòng 40 ngày. 자신의 말이 사실임을 입증하셨습니다. Và bản thân Ngài đã chứng minh cho việc Ngài đã được phục sinh trong vòng 40 ngày. 나는 부활이요 생명이라. Ta đã sống lại và ta đã là sự sống. 그리고 그 예수님은 정말 자신이 구세주임을 증명하신 겁니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng bằng chính lời của Ngài mà đã chứng minh về cái sự sống lại của Ngài. 그 예수님이 우리의 구원의 보증인으로 하나님 보좌 우편에 앉아 계십니다. Và Chúa bây giờ cũng ngồi bên phải của Đức Chúa Trời để làm bảo chứng cho chúng ta. 그리고 성령을 각자에게 주셨습니다. Và cũng đã cho Thánh Linh vào từng người một. 이 모든 걸 자세히 말씀드리자면 시간이 오래 걸리기 때문에 제가 핵심만 말씀드렸습니다. Và nếu như để chia sẻ cho tất cả toàn bộ nội dung này thì sẽ mất nhiều thời gian, nên tôi chỉ sẽ chia sẻ những nội dung trọng tâm mà thôi. 왜 믿음은 있는데 행함이 없는 걸까? 잘 모르기 때문입니다. Tại sao có đức tin nhưng lại không hành động ạ? Ở đây đó là vì không biết rõ. 말씀에 대한 부분적인 지식은 있습니다. Có những phần mà bị thiếu sót sự hiểu biết về lời của Chúa. 뭔가 많이 들었기 때문에 불완전한 지식이 있습니다. Và cũng có những cái sự bất an khi mà nghe nhiều lời của Chúa nào đó. 그러니까 들은 게 있으니까 어떤 말을 하는데 말이 명확하지 않습니다. Đó là nghe được ở đâu đó thế nhưng mà nói ra thì lại không có chính xác. 네. 그리고 더 불행한 것은 그 예수님을 더 알려고도 하지 않습니다. Và điều bất hạnh ở đây đó chính là không muốn biết hơn về Đức Chúa Giêsu. 그러니까 예수님을 알려고 하지 않는데 어떻게 예수님이 삶의 전부가 될 수 있겠습니까? Không có tấm lòng muốn biết về Đức Chúa Giêsu hơn nữa thì làm thế nào có thể dâng toàn bộ đời sống của mình đến cho Chúa? 그러니까 예수님이 자신의 삶에 그냥 일부로 남아 있는 겁니다. Và ở đây đó chính là Đức Chúa Giêsu chỉ là còn lại một phần ở trong đời sống của bản thân mà thôi. 정말 구원을 받고 올바른 삶의 방향을 알았다면 그 삶의 방향으로 가야 되지 않겠습니까? Nếu như biết phương hướng chính xác của đời sống mình là đúng đắn như thế nào thì sẽ chẳng phải đi theo phương hướng đó hay sao ạ? 정말 진리를 알았다면 그 예수님을 내가 알았다면 더 예수님에 대해 알고자 하는 마음이 생기지 않겠습니까? Nếu như biết được chân lý, nếu như biết được về Đức Chúa Giêsu thì lại không muốn sống và theo chân lý hay là muốn sống đi theo Đức Chúa Giêsu đó hay sao? 그분이 정말 나의 구세주고 주인이시라면 그분과 정말 친밀하게
교제하고 관계를 지속해야 되지 않겠습니까? Nếu như biết được rằng Chúa Giêsu chính là Chúa cứu thế của mình và là chủ nhân của mình thì lại không muốn kết thân trở lên thân thiết hay muốn thông công thân thiết với Ngài hay sao ạ? 산을 멀리서 보면 그냥 고만고만해 보입니다. Nếu như nhìn núi từ xa thì chỉ thấy núi rất là nhỏ bé. 근데 조금 가까이 가면 산이 조금 더 커 보입니다. Thế nhưng nếu như mà tiến lên một chút nữa thì thấy núi trở nên to hơn một chút nữa. 산 바로 밑에 가면 정말 산이 높아 보입니다. Còn nếu như đứng dưới ngay chân núi thì thấy thực sự núi rất là cao. 주님을 알면 알수록 그분이 얼마나 높은 분이신지, 얼마나 위대한 분인지 알게 됩니다. Nếu như càng biết về Chúa thì càng biết được rằng Chúa là đấng cao trọng biết bao nhiêu và là đấng vĩ đại biết bao nhiêu. 말씀을 듣고 읽고 묵상하면 정말 내가 믿는 하나님이 얼마나 위대한 하나님인지 알게 됩니다. Nếu như chúng ta đọc, nghe và suy ngẫm về lời của Chúa thì chúng ta sẽ biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng cao trọng biết bao nhiêu và là đấng vĩ đại biết bao nhiêu. 잘 모르니까 예수님을 나 같은 사람으로 생각하는 겁니다. Tại vì không biết rõ cho nên suy nghĩ Chúa giống như bản thân mình. 잘 모르니까 예수님을 할아버지 할머니처럼 뭐든지 잘못해도 받아주는 그런 존재로 아는 겁니다. Và vì không biết rõ cho nên mới suy nghĩ rằng Chúa tồn tại giống như là ông bà của mình có thể chấp nhận mọi những cái điều sai trái của con cháu mình. 잘 모르니까 교회를 쉽게 생각하는 겁니다. Tại vì không biết rõ cho nên dễ dàng suy nghĩ về hội thánh. 하나님에 대해, 예수님에 대해 알면 알수록 그럴 수 없습니다. Nếu như càng biết rõ hơn về Đức Chúa Giêsu thì không thể làm như vậy được. 그래서 야고보서 2장에서는 행함이 있는 믿음의 사람들 두 사람을 얘기했습니다. Vì vậy ở trong sách Gia-cơ đoạn 2 có nói về người đức tin có hai hành động. 야고보서 2장 21절입니다. Chúng ta mở lại sách Gia-cơ đoạn 2. 그러니까 이 사람들은 행함이 있는 믿음을 가지고 있다는 거죠. Và ở đây là những người mà mang theo đức tin không có hành động. 아니, 믿음이 있다는 믿음, 행함이 있는 믿음을 가졌다는 것입니다. Những người này là những người mà mang theo đức tin có hành động. 예. 자, 야고보서 2장 21절입니다. Sách Gia-cơ đoạn 2 câu 21 ạ. 함께 읽겠습니다. Câu 21 chúng ta cùng đọc ạ. 우리 조상 아브라함이 그 아들 이삭을 제단에 드릴 때 행함으로 의롭다 하심을 받은 것이 아니냐. 아브라함은 자신의 아들 이삭을 하나님께 드림으로 행함이 자신의 믿음을 증명했습니다. Và ở đây Abraham đã dâng con trai Isaac của mình lên cho Đức Trời và đã chứng minh được rằng đức tin của mình có hành động. 이 얘기 아시잖아요. Mọi người biết câu chuyện này đúng không ạ? 네, 아브라함이 자녀가 없었습니다. Abraham thì vốn lẽ đã không có con cái. 하나님께서는 준다고 약속을 하셨는데 긴 시간 동안 주시지 않았습니다. Mặc dù Đức Trời đã hứa với Abraham là sẽ ban cho con cái, thế nhưng thời gian dài vẫn chưa có con cái. 얼마 동안인가요? Khoảng bao lâu ạ? 25년. Khoảng 25 năm ạ. 25년 동안 애가 안 생긴 겁니다. 25 năm đã không có sinh con cái. 근데 하나님은 약속대로 아브라함이 100세가 됐을 때 아들을 주셨습니다. Thế nhưng theo đúng như lời hứa của Đức Trời thì khi Abraham 100 tuổi, Đức Trời đã ban cho Abraham con cái. 그 아들이 이삭입니다. Và đứa con trai đó chính là Isaac. 얼마나 좋았을까요? Và lúc này thì tốt đẹp biết bao nhiêu ạ? 한 4, 5년 동안 애가 없다가 애가 생긴 사람들도 되게 좋아하던데 아브라함이 얼마나 좋았을까요? 4-5 năm không có con cái mà có con cái đã vui mừng rồi. Vậy thì Abraham còn vui mừng biết bao nhiêu ạ? 그런데 하나님이 아브라함에게 이삭을 번제로 바치라고 하십니다. Thế nhưng Đức Chúa Trời lại nói với Abraham là hãy dâng con trai Isaac của mình lên. 네, 이삭을 죽이라고 하시는 겁니다. Ở đây có ý nghĩa là hãy giết chết Isaac. 근데 아브라함은 순종했습니다. Thế nhưng Abraham đã vâng phục ạ. 자, 그래서 이삭을 잡아서 죽이려고 했습니다. Vì vậy cho nên là Abraham đã bắt lấy Isaac và định giết chết Isaac. 네, 여호와의 사자가 부르셨죠. 아브라함아, 아브라함아. Thế nhưng thiên sứ của Đức Trời đã gọi Abraham, Abraham à, 그 아이에게 손대지 말라. đừng có tra tay lên đứa trẻ đấy. 내가 독자라도 내게 아끼지 아니하였으니 내가 이제 나를 경외하는 줄 아노라. Vì ta biết được rằng con thật lòng kính sợ ta và con đã không tiếc chính con trai mình vì ta. 아브라함은 독자를 아끼지 않았습니다. Abraham đã không tiếc con trai của mình. 행함이 있는 믿음은 자신의 가장 귀한 것을 드리는 믿음입니다. Đức tin
có hành động, đó chính là đức tin dâng thứ quý giá nhất của mình lên cho Đức Chúa Trời. 아마 아브라함에게 이삭은 가장 중요한 존재였을 겁니다. Và có lẽ đối với Abraham thì sự tồn tại của Isaac là sự tồn tại rất là quan trọng đối với ông. 하지만 하나님보다 귀중할 수는 없었습니다. Thế nhưng không thể nào quan trọng hơn Đức Chúa Trời được. 네, 왜냐하면 이삭도 하나님이 주신 거거든요. Tại vì Isaac cũng là do Đức Chúa Trời ban cho Abraham. 선물을 주신 분보다 선물이 클 수는 없잖아요. So với món quà thì cái người cho tặng món quà đó không thể nào quan trọng hơn, đúng không ạ? 네. 이 철이 없는 사람들은 선물에 집중하고요. 좀 성장하는 사람들은 선물 준 사람의 마음을 생각합니다. Khi mà còn trẻ con hay là khi mà còn nhỏ thì coi trọng cái món quà là quan trọng hơn. Thế nhưng khi đã lớn lên trưởng thành dần hơn thì biết là người cho món quà mới là quan trọng. 아무튼 아브라함은 하나님의 약속을 믿었고 하나님을 경외했고 하나님을 정말 사랑했기 때문에 자신의 가장 귀한 것을 드렸습니다. Có lẽ Abraham là người rất là yêu thương Đức Chúa Trời và rất là kính sợ Đức Chúa Trời và tin tưởng vào Đức Chúa Trời, cho nên đã dâng thứ quý giá nhất của mình lên cho Đức Chúa Trời. 행함이 있는 믿음은 드리는 믿음입니다. Đức tin có hành động là đức tin dâng thứ quý giá nhất. 나의 가장 귀한 것을 주님께 드리는 믿음입니다. Là đức tin dâng thứ quý giá nhất của mình cho Đức Chúa Trời. 내게 주어진 것들은 사실 내 것이 아닙니다. Những cái thứ mà quý trọng đối với mình thực sự cũng không phải là của chính mình. 성경에 보면 그리스도인을 청직이라고 비유를 하셨거든요. Và ở trong sách Kinh Thánh thì có ví con người giống như là người quản lý ạ. 청지기는 주인의 것을 잠시 맡아서 이렇게 관리하는 사람입니다. Người quản lý ở đây là người mà được chủ nhân giao cho tài sản và để trông coi cái tài sản đó. 내게 주어진 시간, 내게 주어진 재물, 내게 주어진 재능, 이것은 하나님이 내게 맡기신 겁니다. Và thời gian của chúng ta, tài năng của chúng ta và mọi thứ của chúng ta, tất cả đều là do Đức Chúa Trời cho phép và ban cho. 이 소유권을 분명히 해야 됩니다. Ở đây thì cần phải phân biệt rõ ràng quyền sở hữu. 내 거라고 생각하면 아까워요. Nếu như suy nghĩ là của mình thì cảm thấy tiếc. 내 거라고 생각하면 드리기 힘듭니다. Suy nghĩ là của mình thì việc dâng lên là rất khó khăn. 근데 주님이 맡기셨다라고 생각하면 마음이 가벼워져요. Thế nhưng nếu như suy nghĩ rằng mọi thứ đó là do Đức Trời ban cho và cho phép so thì việc dâng lên là rất là dễ dàng. 그리고 주님께 받은 것임을 아는 사람, 주님을 사랑하는 사람에게는 그런 것들이 아깝지 않습니다. Và với những người mà yêu thương Đức Trời và muốn dâng mọi thứ lên cho Đức Trời thì không thấy tiếc về điều đó. 마리아는 그 지극히 귀한 향유를 예수님 앞에서 깨뜨렸습니다. Mary đã đập vỡ bình bằng ngọc đựng dầu thơm đắt tiền trước mặt Đức Chúa Giêsu. 가격이 300 데나리온이었습니다. Và giá cả thì có khoảng là 300 denier. 1 데나리온은 하루 일당입니다. Và để kiếm được một denier thì phải làm việc mất một ngày. 300 데나리온은 300일을 일해야 벌 수 있는 돈입니다. Và 300 denier là số tiền mà cần phải làm việc trong 300 ngày thì mới có thể kiếm được. 여러분 300일 일하면 얼마나 버세요? Mọi người thì trong vòng 300 ngày thì mọi người sẽ kiếm được bao nhiêu tiền? 아무튼 그만한 돈을 그만한 가치의 향유 옥합을 깨뜨린 겁니다. Và ở đây đó chính là Mary đã đập vỡ cái bình bằng ngọc đựng dầu thơm đó mà với giá trị là làm việc trong vòng 300 ngày đó. 왜냐면 예수님을 정말 사랑했기 때문에. Tại vì bà rất là yêu thương Đức Chúa Giêsu. 근데 가룟 유다는 옆에서 한마디 했죠. Thế nhưng mà lúc đó Judas Iscariot đã ngồi bên cạnh và nói, đúng không ạ? 네. 아니 그 귀한 것을 팔아서 가난한 자들에게 주지 왜 그걸 깨뜨리냐라고 했습니다. Judas Iscariot đã nói rằng tại sao lại làm như vậy? Tại sao lại đập vỡ nó đi? Nếu như bán đi và lấy tiền đó ban cho chia sẻ cho người nghèo thì tốt biết bao. 가룟 유다는 주님을 사랑하는 마음이 없었습니다. Judas Iscariot đã không có tấm lòng yêu thương Đức Chúa Giêsu. 네, 그러니까 돈이 아까운 거죠. Vì vậy cho nên ông mới thấy tiếc tiền như vậy. 행함이 있는 믿음을 가진 사람은 재물로 인한 기쁨보다 그 재물로 주님을 섬길 때 훨씬 기쁨입니다. Đối với những người mang theo đức tin có hành động thì có cái niềm vui dâng lên cho Đức Chúa Trời còn hơn là niềm vui là có niềm vui hơn như vậy. 그렇기 때문에 나의 재물을 가지고 주님을 기쁘시게 하려고 합니다. Vì vậy cho nên là đem theo tài sản của mình dâng lên cho Chúa để làm và vui lòng dâng lên như vậy. 네. 그러니까 재물이 주님을 기쁘시게 하는 수단이 되는 겁니다. Và tài sản chính là cách thức để làm đẹp lòng Chúa. 네, 목적이 아니고요. Đây không phải là mục đích đâu ạ. 왜냐하면
그래서 재물이 없어도 마음에 크게 문제가 안 됩니다. Vì vậy cho nên là nếu như không có tài sản, không có tiền bạc thì tấm lòng cũng không có vấn đề gì khúc mắc. 왜냐하면 주님께 받은 그 사랑과 은혜가 너무 크거든요. Tại vì cái ân huệ mà Đức Chúa Trời đã nhận được từ Đức Chúa Trời là lớn lao biết bao nhiêu. 주께서 내 마음에 두신 기쁨은 저의 곡식과 새 포도주의 풍성할 때보다 더하나이다라고 했잖아요. Và trong sách Kinh Thánh có nói rằng Chúa khiến lòng con vui mừng hơn cả niềm vui của chúng khi có lúa mì và rượu nho dư dật. 또 없는데 기뻐하는 사람들 많습니다. Và cũng có 없는데도 정말 기뻐하는 사람들이 많습니다. và cũng có rất là nhiều người vẫn luôn vui mừng mặc dù không có gì cả. 그리스도인이 그렇습니다. Đó chính là những cơ đốc nhân. 하박국입니다. Chúng ta mở sách Habakkuk ạ. 하박국 3장 17절로 18절입니다. Sách Habakkuk đoạn 3 câu 17 câu 18. Trang 1066 ạ. 구약성경 1304쪽입니다. Sách Habakkuk đoạn 3 câu 17 câu 18, sách Cựu ước 1066. 네, 제 성경으로는 그렇습니다. 하박국 3장 17절로 18절 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Câu 17 câu 18 chúng ta cùng đọc ạ. 비록 cho dù 무화과 cây 나무가 vả không 무성치 nứt lọc nữa, 못하며 vườn nho ngưng 포도나무에 ra trái, 열매가 cây ô liu 없으며 bị mất mùa, 갈람나무에 ruộng đồng 소출이 không sinh sản 없으며 lương thực, 밭에 bầy 식물이 chiên bị 없으며 dứt 우리의 khỏi 양이 đàn và 없으며 không có bầy bò 외양간에 trong 소가 chuồng nữa, 없을지라도 con vẫn vui 나는 mừng trong 여호와를 Đức 인하여 Giê-hô-va, con vẫn 즐거워하며 hớn hở trong 나의 Đức Chúa 구원의 Trời 하나님을 của sự 인하여 cứu rỗi con. 기뻐하리로다. 없고 없는데 구원의 하나님으로 인해서 기뻐하고 있습니다. Ở đây dù không có thế nhưng vẫn vui mừng trong sự cứu rỗi của Chúa. 우리 중에 농사를 짓거나 목축하시는 분이 거의 없기 때문에 제가 현대 사회에 맞춰서 다시 한번 제가 말씀을 재해석해 보겠습니다. Tại vì trong số chúng ta thì không có ai làm nông hay là chăn nuôi gia súc, cho nên là tôi sẽ giải thích lại cho mọi người về cái đời sống hiện tại của chúng ta. 비록 월급 봉투가 두껍지 못하고 통장에 잔액이 없고 차가 없고 집도 없고 부동산이 없어도 나의 구원의 하나님을 인하여 기뻐하리로다. Cho dù tôi không có nhà, không có xe, cho dù trong sổ tài khoản không có tiền, thế nhưng tôi vẫn vui mừng trong sự cứu rỗi của Đức Chúa Trời. 정말 하나님의 은혜를 받은 사람은 재물이 기쁨의 근원이 되지 않습니다. Đối với những người mà đã nhận được dỗi thì họ không vui mừng về những tài sản. 자, 그런데 행함이 없는 믿음은 주님께 드리는 게 거의 없습니다. Thế nhưng đức tin mà không có hành động thì không có dâng thứ gì nên cho Đức Chúa Trời. 자신의 필요를 위해서는 아낌없이 지출합니다. Mà khi để chi trả cho những cái thứ cần thiết đối với bản thân mình thì không thấy tiếc. 네, 뭐 옷, 신발, 자신이 필요한 거 사는 데는 전혀 인색하지 않습니다. Khi mà mua quần áo, giày dép, mua những thứ cần thiết cho mình thì không thấy keo kiệt. 그런데 그 재물을 주님께 드리는 데는 주저하고 인색하는 부분이 있습니다. Thế nhưng lại có một số phần lại khi mà dâng những thứ gì đó lên cho Chúa hay là dâng lên cho Chúa hay làm vì Chúa như thế thì lại cảm thấy keo kiệt và thấy tiếc. 그래서 전도하려고 불신자들을 위해 베푸는 모습이 거의 없습니다. Vì vậy cho nên không có 100% hình ảnh đó là làm để truyền giảng cho người khác. 네, 성도들을 위해 뭔가 베풀고자 하는 것이 없습니다. Và cũng không có hình ảnh đó là đối xử 100% lên đối xử với các anh chị em khác. 정말 복음을 위해 귀하게 쓰이면 좋겠다라는 마음으로 주님께 드리는 게 거의 없습니다. Và cũng không có cái tấm lòng muốn dâng tất cả lên cho Đức Chúa Trời. 그러니까 재물도 하나님이 허락해 주시는 건데 tài sản cũng là do Đức Chúa Trời ban cho. 네. 주님의 것을 정말 귀하게 잘 쓰는 사람에게 더 허락해 주시지 않겠습니까? Những người mà sử dụng cái tài sản mà Chúa ban cho một cách tốt đẹp như thế thì Chúa lại không ban cho hơn nữa hay sao ạ? 그의 나라와 그의 의를 먼저 구하는 것이 없기 때문에 더해 주시는 은혜를 경험하지 못하는 겁니다. Vì không có tìm kiếm vương quốc của Ngài và không có tìm kiếm sự công chính của Ngài, cho nên Đức Chúa Trời đã không ban cho thêm những điều gì nữa. 자, 행함이 있는 믿음은 드리는 믿음입니다. Đức tin có hành động là đức tin dâng lên. 하나님을 가장 사랑하는 믿음입니다. Và là đức tin 가장 사랑하는 믿음입니다. và đó là cái đức tin là việc yêu thương nhất. 자, 야고보서 2장입니다. Chúng ta mở lại sách Gia Cơ ạ.
Gia Cơ đoạn 2 ạ. 25절. Câu 25 ạ. 또 이와 같이 기생 라합이 사자를 접대하여 다른 길로 나가게 할 때 행함으로 의롭다 하심을 받은 것이 아니냐. Cũng vậy, chẳng phải kỹ nữ Rahab đã được xưng công chính bởi hành động khi bà tiếp rước các sứ giả và đưa họ đi bằng một con đường khác sao? 이 라합이란 사람도 기생이었는데요. Và cái người tên là Rahab này cũng là một kỹ nữ. 네, 그런데 행함이 있는 믿음을 가진 여인이었습니다. Thế nhưng ở đây là một người phụ nữ, mặc dù là kỹ nữ như thế nhưng là người mang theo có đức tin hành động ạ. 사람들 보기에는 미천한 기생이었을지 몰라도 하나님 보시기에는 정말 귀한 믿음을 가진 신앙인이었습니다. Không biết là mọi người nhìn vào người phụ nữ Rahab này là một người điên khùng. Thế nhưng khi mà Đức Trời nhìn vào người phụ nữ này thì là một người phụ nữ có đức tin. 출애굽했던 이스라엘이 40년 광야 생활을 끝내고 이제 가나안 땅에 들어가려고 합니다. Và dân sự Israel khi mà sống một đời sống trong hoang mạc 40 năm thì bây giờ bắt đầu đi vào vùng đất Canaan ạ. 그 전에 여호수아가 정탐꾼 2명을 여리고에 보냅니다. Và trước khi mà vào vùng đất Canaan thì đã gửi Giô-suê và hai người trinh thám đến trinh thám vùng đất Canaan. 네, 그 사람들이 이제 라합의 집에 들어갔습니다. Và những cái người này thì đã đi vào nhà của Rahab. 그런데 여리고 왕이 그 첩보를 들었습니다. Và vua của Jericho đã nghe được cái tin đồn là có kẻ xâm nhập vào. 정탐꾼이 우리 땅에 들어왔다. Nghe được là có kẻ trinh thám đã vào đất của mình. 예, 그래서 이제 그 정탐꾼들을 잡으려고 사람을 보냈습니다. Vì vậy cho nên là ông vua này đã gửi người để đi bắt kẻ trinh thám đó. 그때 라합은 지혜롭게 그 두 사람을 숨겨줬습니다. Và lúc đó thì Rahab đã che giấu hai người này một cách khôn ngoan. 그리고 무사히 돌아가게 해줬습니다. Và đã giúp cho họ quay trở về một cách an toàn. 만약에 정탐꾼들을 숨겨줬다는 사실이 발각이 되면 이거 정말 위험한 일이잖아요. Nếu như mà cái sự việc che giấu này bị phát hiện ra thì rất là nguy hiểm, đúng không ạ? 사실 이거 죽는 겁니다. Sự thật là nếu như phát hiện ra thì sẽ chết. 네, 죽음을 각오하고 그렇게 한 겁니다. Mặc dù là Rahab biết là sẽ chết như thế nhưng mà vẫn sẵn sàng để làm việc đó. 왜냐하면 라합은 그 이스라엘의 하나님이 누군지 알았거든요. Tại vì Rahab biết được Đức Chúa Trời của Israel là đấng như thế nào. 너희 하나님 여호와는 상천하지의 하나님이다라고 얘기했습니다. Và bà đã nói rằng Đức Chúa Trời của các ông ở trên cao kia, Đức Giê-hô-va của các ông là Đức Chúa Trời ở trên cao và ở trên đất này. 하늘과 땅에 계실 뿐만 아니라 온 우주에 충만하신 그 우주의 절대자 그분이 여호와 하나님이다. 라고 얘기했습니다. Và bà đã nói rằng không phải là Đức Trời chỉ ở trên trời và đất mà là ngự trên tất cả vũ trụ này và cai quản vũ trụ này. 어떻게 보면 이것도 대단해요. Và khi mà chúng ta nhìn vào điều này thì rất là vĩ đại, đúng không ạ? 왜냐하면 라합이 뭐 홍해가 갈라지고 그런 기적들을 직접 본 게 아니잖아요. Bởi vì không phải Rahab là người trực tiếp được nhìn thấy phép màu đó là đi qua biển đỏ rẽ ra và đi qua, đúng không ạ? 정말 그 여호와에 들었던 몇 가지 그 내용들로 그런 확실한 믿음이 생겼다는 겁니다. Đó là bà đã chỉ nghe một vài phép lạ đó và bà đã nghe và tin như vậy. 자, 그리고 라합은 하나님의 뜻이 이루어진다는 것을 알았습니다. Và Rahab cũng biết được là ý muốn của Đức Trời chắc chắn sẽ được xảy ra. 그러니까 하나님의 뜻이 이루어지는 쪽으로 결정하고 행동했습니다. Vì vậy cho nên bà đã quyết định và hành động đi về phía ý muốn của Đức Trời được hoàn tất. 그러기 위해서 위험과 고난을 각오한 겁니다. Vì vậy cho nên bà đã trải qua cái hoàn cảnh nguy hiểm và chuẩn bị sẵn sàng để trải qua cái hoàn cảnh nguy hiểm đó. 그리고 라합은 나중을 생각했습니다. Và Rahab cũng đã suy nghĩ đến tương lai sau này. 지금 당장을 생각하면 정탐꾼 잡아가지고 포상금 받고 행복하게 살 수 있습니다. Nếu như mà suy nghĩ ở thời điểm hiện tại thì nếu như báo cáo với vua như thế thì có thể nhận được phần thưởng và sống hạnh phúc. 하지만 이스라엘이 가나안에 들어오면 결국 죽습니다. Thế nhưng nếu như dân Israel xâm chiếm vào thì chắc chắn sẽ chết. 그러니까 하나님의 뜻에 어긋나는 잠깐의 평안보다 하나님과 함께하는 깊은 평안을 원했던 겁니다. Ở đây đó là so với việc mà hưởng thụ sống vui mừng, hạnh phúc với thời gian tạm thời đó thì việc mà hướng về phía ý muốn của Đức Trời được hoàn tất thì là tốt
tốt đẹp hơn. 하나님의 말씀대로 이스라엘이 여리고를 점령하는 것이 기정사실이기 때문에 자기는 거기서 피할 길을 찾았습니다. Và vì bà biết được ý muốn của Đức Chúa Trời là dân Israel sẽ vào vùng đất Canaan và chiếm giữ ở đây, cho nên là bà đã về phía đó và đã che giấu trên tên mấy người trinh thám. 여리고 왕 그 아래에서의 평안을 원한 게 아닙니다. Và bà đã không muốn là sống một đời sống bình an dưới sự cai trị của vua Jericho. 그 이스라엘의 하나님, 정말 살아계신 하나님 그 치하에서의 평안을 원했던 겁니다. Bà đã mong muốn là sống một đời sống bình an dưới sự cai trị của Đức Chúa Trời của Israel. 행함이 있는 믿음이 그렇습니다. Đức tin có hành động là đức tin như vậy ạ. 행함에 있는 믿음은 하나님의 뜻을 따르는 쪽으로 결정합니다. Đức tin có hành động là đức tin mà quyết định đi theo phía ý muốn của Đức Chúa Trời. 거기에 어떤 어려움과 고난이 있을지라도 그것을 극복합니다. Và cho dù ở cái phía đó có khó khăn và có khổ nạn như thế nào, thế nhưng vẫn bất chấp và khắc phục. 그리고 하나님의 뜻을 행하는 쪽으로 더 나아갑니다. Và càng đi về phía ý muốn của Đức Chúa Trời nhiều hơn nữa. 근데 우리는 어려움과 고난 앞에서 쉽게 넘어질 때도 많이 있거든요. Thế nhưng chúng ta thì dễ dàng có nhiều trường hợp chúng ta dễ dàng bị ngã trước những hoàn cảnh khó khăn. 그리고 행함이 없는 믿음 같은 경우는 아예 그 고난을 마주하려고 하지도 않습니다. Và đối với những người mà đức tin không có hành động thì không muốn đón nhận cái sự khổ nạn đó. 네. 보통 어떤 경우가 있냐면 비가 많이 와가지고 교제 안 오는 경우 있잖아요. Và có những cái trường hợp đó là tại vì mưa nhiều quá cho nên là không đến hội thánh, không đến thông công. 네, 사실 고난이라고도 하기 뭐한데 비가 많이 와가지고 교제에 못 오는 경우가 있습니다. Mặc dù đó không phải là coi là cái khổ nạn được, thế nhưng mà cũng nói rằng vì mưa cho nên mưa nhiều cho nên không đến hội thánh được. 제가 그랬습니다. Và chính tôi đã như vậy. 구원받고 얼마 안 돼서 그런 적이 있는데요. Và sau khi mà nhận sự dỗ chưa được bao lâu thì đã từng có như vậy. 그때 그 어떤 형제님이 우비를 저희 집까지 가져오셔가지고 교회 가자고 하시더라고요. Và lúc đó thì có một người anh em nào đó đã mang ô đến tận nhà của tôi và rủ tôi đến hội thánh. 네, 맞아. 지금 생각해 보면 너무 감사합니다. Và bây giờ suy nghĩ lại vẫn thấy rất là cảm ơn. 근데 주님은 우리를 만나고 우리와 교제하시고자 그 하늘에서 이 땅까지 오셨잖아요. Và Đức Chúa Giêsu đã để được gặp gỡ chúng ta, để được thông công với chúng ta mà đã xuống tận đất này. 그 천상에서 정말 이 땅까지 오신 겁니다. 우리와 교제하시려고. Từ trên trời cao đó mà Chúa đã xuống tận đất này để có thể thông công với chúng ta. 정말 우리가 몸이 조금 피곤하다는 이유로 교제에 안 나올 수 있을까요? Và thế thì thực sự chúng ta có thể lấy lý do là cơ thể mình không được khỏe cho nên không đến thông công hay không ạ? 주님은 우리와 교제하시려고 십자가의 고난을 당하셨잖아요. Chúa đã xuống để có thể thông công với chúng ta mà Chúa đã chết trên thập tự giá. 인간이 당할 수 있는 최고의 고난을 당하신 겁니다. Chúa đã phải trải qua cái thống khổ mà con người trên thế gian có thể chịu đựng được cao nhất. 우리와 교제하시려고. Để có thể thông công với chúng ta. 근데 우리가 육신의 피곤함으로 교제를 소홀히 한다면 정말 하나님 슬퍼하실 겁니다. Nếu như chúng ta lại lấy cớ là vì cơ thể mệt mỏi cho nên đau ốm không thể đến được thông công thì Chúa chắc chắn sẽ rất là đau lòng. 네, 올바른 믿음을 가진 사람은 이 땅에서의 잠깐의 행복을 추구하지 않습니다. Đối với những người mà đã có đức tin có hành động thì không có mưu cầu về những cái hạnh phúc tạm thời ở trên thế gian này. 비록 이 땅에서 잠깐 희생하고 수고하고 고난을 받을지라도 감당합니다. Cho dù có phải khó khăn vất vả và hy sinh ở trên thế gian này, thế nhưng vẫn cứ vui mừng và đảm nhận nó, gánh vác nó. 그리고 주님과 함께 영원히 기뻐하는 쪽으로 선택합니다. Và lựa chọn về phía đó là được hưởng hạnh phúc đời đời về phía Đức Trời. 그런 믿음을 가지고 있던 사람 중에 한 명이 모세입니다. Và một trong những người có đức tin như thế, đại biểu đó là Môi-se. 히브리서 11장입니다. Chúng ta mở sách Hebrew đoạn 11. 히브리서 11장 24절로 26절입니다. Đoạn 11 từ câu 24 đến câu 26 ạ. 히브리서 11장 24절로 26절입니다. Sách Hebrew đoạn 11 từ câu 24 đến câu 26 ạ.
함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 믿음으로 모세는 장성하여 바로의 공주의 아들이라 칭함을 거절하고 도리어 하나님의 백성과 함께 고난받기를 잠시 죄악의 낙을 누리는 것보다 더 좋아하고 그리스도를 위하여 받는 능욕을 애굽의 모든 부하보다 더 큰 재물로 여겼으니 이는 상 주심을 바라봄이라. 히브리서 11장을 믿음장이라고 합니다. Và sách Hebrew đoạn 11 này là đoạn nói về đức tin ạ. 왜냐하면 이들은 이 히브리서 11장에 기록된 사람들은 믿음이 있었기 때문에 그 믿음으로 무언가를 했습니다. Tại vì ở trong đoạn 11 này tất cả những người đã được ghi chép ở đây đều là những người có đức tin và bằng đức tin đó đã làm một điều gì đó. 네, 그 중에 모세가 있습니다. Và trong đó thì có Môi-se. 모세는 선택을 잘했습니다. Môi-se đã lựa chọn rất là tốt, rất là đúng đắn. 더 중요한 것과 덜 중요한 것을 알았습니다. Ông đã biết được điều gì là quan trọng hơn và điều gì là ít quan trọng hơn. 더 가치 있는 것과 덜 가치 있는 걸 알았습니다. Và đã biết được điều nào là cái gì là giá trị hơn và cái gì là ít giá trị hơn. 영원한 것과 잠깐 있다가 없어질 것을 잘 구별했습니다. Và ông đã phân biệt một cách rõ ràng về việc đó là về sự những thứ sẽ còn đời đời và những thứ sẽ mau chóng qua đi. 네, 믿음의 눈으로 정말 올바르게 분별할 수 있는 사람이었습니다. Là người mà bởi mắt của đức tin mà có thể phân biệt được rõ như vậy. 그래서 모세는 바로의 공주의 아들이라는 권세를 거절했습니다. Vì vậy cho nên Môi-se đã từ chối việc danh xưng là con trai của công chúa Pharaoh. 당대 최대의 권력을 거절한 겁니다. Ông đã từ chối cái vị trí quyền thế cao nhất ở thời đó. 네. 그 왕자라는 모세가요. 내가 이 왕자라는 좋은 조건으로 하나님을 전해야지 한 게 아닙니다. Ở đây không phải là ông đã 내가 왕자라는 좋은 조건으로 하나님을 증거해야지라고 한 게 아닙니다. Ở đây không phải là Môi-se đã nói rằng mình sẽ lấy những cái điều kiện tốt đẹp của một hoàng tử để có thể minh chứng về Đức Chúa Trời. 그리스도인들도 오해할 때가 있거든요. Đối với những cơ đốc nhân thì cũng có những lúc mà hiểu lầm. 내가 세상에서 잘 되고 세상에서 성공하고 내가 뭔가 잘 돼야 더 하나님의 영광이 드러난다라는 오해입니다. Có những lúc mà hiểu lầm rằng nếu như mình sống tốt ở trên thế gian này, mình thành công ở trên thế gian này thì mình có thể bày tỏ được vinh quang của Đức Chúa Trời. 꼭 그렇지 않습니다. Không nhất thiết phải như vậy đâu ạ. 내가 비록 사회적 약자고 미천할지라도 내가 있는 위치에서 하나님의 영광을 위해 살 때 하나님의 영광이 드러납니다. Cho dù ở ngoài xã hội mình có là nhỏ bé, mình có là ngu dại, thế nhưng khi mà mình sống một đời sống theo Đức Trời như thế thì mình có thể bày tỏ được vinh quang của Đức Trời. 나아만 옆에 있던 그 계집 아이가 그랬고요. 나아만 장군을 섬겼던 계집 여종이 그랬습니다. Và có đầy tớ gái của nhà tướng quân Naaman cũng đã như vậy ạ. 요셉은 종이었고 죄수였습니다. Và Joseph thì cũng đã, mặc dù là đầy tớ, Joseph cũng vốn lẽ cũng là một đầy tớ. 종이었던 요셉인데 그 요셉을 통해서 그 집주인 보디발은 하나님의 영광을 받습니다. Mặc dù Joseph là đầy tớ như thế, thế nhưng đã cho chủ của mình đó có thể thấy được vinh quang của Đức Trời. 다니엘과 세 친구들은 포로였습니다. Và Daniel cũng như ba người bạn của Daniel cũng đã bị đẩy đi lưu đày. 하지만 그들을 통해서 하나님의 영광이 드러났습니다. Thế nhưng thông qua những người này mà vinh quang của Đức Trời cũng đã được bày tỏ. 내가 성공하고 내가 잘 돼야 하나님의 영광이 드러난다. 오해입니다. Việc mà nói rằng thông qua mình sẽ mình sẽ thành công và mình sẽ trở nên tốt hơn mà bày tỏ được vinh quang của Đức Trời, đó chính là sự hiểu lầm. 올바른 믿음이 있었던 모세는 죄악의 낙을 누리는 것보다 하나님 백성과 함께 고난받기를 원했습니다. Ở đây Môi-se là người mà thà cùng con dân của Đức Trời chịu há hiếp hơn là hưởng thụ lạc thú chóng qua của tội lỗi. 죄의 즐거움이 있습니다. Có những cái niềm vui mừng của tội lỗi. 그러니까 죄의 유혹을 당합니다. Vì vậy cho nên bị cám dỗ bởi tội lỗi. 네. 죄는 잠깐의 즐거움이 있습니다. Chỉ cái niềm vui của tội lỗi chỉ là tạm thời mà thôi. 그런데 모세는 포기했습니다. Thế nhưng ở đây Môi-se đã từ bỏ. 올바른 믿음을 가진 사람은 죄를 즐길 수 없습니다. Những người mà có đức tin, mang theo đức tin đúng đắn thì không thể nào mắc tội lỗi được. 구원을 받고 나면 구원받기 전에 내가 즐겼던 죄들이 더 이상 즐겁지 않습니다. Sau khi nhận sự cứu rỗi thì không muốn hưởng thụ vui mừng hơn với những thứ mà trước khi nhận sự cứu rỗi mình đã từng vui mừng.
아시잖아요. Mọi người cũng biết đúng không ạ? 네, 더 이상 그 죄에 대해 재미를 느낄 수 없습니다. Không muốn hưởng thụ vui mừng hơn về những cái tội lỗi đó nữa. 혹시라도 내 이 썩어져가는 육신의 습관 때문에 그 죄를 다시 범했다면 정말 마음에 고통이 있습니다. Và nếu như mà nhỡ đâu có bị mắc lại cái tội lỗi đó do thói quen hay là do cái sơ suất của mình thì trong tấm lòng thực sự sẽ rất là đau đớn. 근데 믿음이 있다고 하면서 세상 사람들이나 짓는 죄를 고의적으로 반복해서 범하고 있다면 정말 회개해야 됩니다. Thế nhưng nếu như mà lặp đi lặp lại mắc nhiều tội lỗi với những người bạn ở trên thế gian thì chúng ta thực sự cần phải ăn năn hối cải. 거짓말을 반복해서 하고 이성 친구들 만나고 어떤 성적인 죄를 즐기고 있다면 그건 정말 회개해야 됩니다. 그럴 수 없습니다. Nếu như mà cứ lặp đi lặp lại nói dối hay là cứ đi gặp những người bạn khác giới và mắc tội lỗi lặp đi lặp lại như vậy thì thực sự cần phải quay trở lại và hối hận hoàn 아니 toàn. 정말 자신의 구원을 점검해봐야 됩니다. Cần phải kiểm tra lại về sự cứu rỗi của mình. 은혜 아래 있다고 우리가 죄를 더 지을 수 있으리요? 그럴 수 없습니다. Nếu như mà nói rằng là đã nhận được ân huệ như thế thì không thể nào mà mắc thêm tội lỗi hơn nữa. 디도서 1장 16절입니다. Chúng ta mở sách Tít ạ. Sách Tít đoạn 2 câu 16. 디도서 1장 16절입니다. Sách Tít 1장 16절입니다. đoạn 1 câu 16 ạ. 함께 읽겠습니다. Đoạn 1 câu 16 chúng ta cùng đọc ạ. 저희가 하나님을 시인하나 행위로는 부인하니 가증한 자요 복동치 아니하는 자요 모든 선한 일을 버리는 자니라. 간증과 삶이 전혀 다른 모습입니다. Ở đây là cái hình ảnh hoàn toàn khác biệt so với lời làm chứng. 입으로는 하나님을 인정합니다. Chỉ công nhận Chúa bằng môi miệng mà thôi. 행위를 보면 하나님을 인정하는 게 없습니다. Thế nhưng khi nhìn vào hành động thì không phải là việc công nhận Chúa. 행위로 하나님을 부인하는 거죠. Nhìn vào hành động thì bằng hành động đó là phủ nhận Chúa rồi. 왜냐하면 진실한 믿음이 없기 때문입니다. Tại vì không có cái đức tin thực sự. 자, 그리고 이 올바른 믿음을 가지고 있는 사람은 주님을 사랑합니다. Và những người mà mang theo đức tin đúng đắn thì yêu thương Chúa. 정말 예수님을 사랑하게 됩니다. Và thực sự rất là yêu thương Đức Chúa Giêsu. 네, 삶의 변화입니다. Và đời sống được thay đổi, được 내가 biến 한 đổi. 번도 보지 못하고 한 번도 만나지 못했지만 예수님을 사랑하는 마음이 생깁니다. Mặc dù chưa bao giờ một lần được gặp Chúa, thế nhưng trong tấm lòng có nảy sinh tấm lòng yêu thương Chúa. 그러니까 예수님의 뜻대로 살고자 하는 마음이 생깁니다. Và cũng nảy sinh tấm lòng là muốn sống theo ý muốn của lời của Chúa. 정말 행함이 있는 올바른 믿음을 가진 사람은요, 예수님을 사랑하는 마음이 있습니다. Đối với những người mà có mang theo đức tin, có hành động đúng đắn thì có tấm lòng yêu thương Đức Chúa Trời. 베드로전서 1장 8절로 9절입니다. Chúng ta mở sách Phi-e-rơ nhất 1장 8절로 9절입니다. Sách Phi-e-rơ nhất đoạn 1 từ câu 8 đến câu 9 á. 함께 읽겠습니다. Câu 8 câu 9 chúng ta cùng đọc ạ. Dù 예수를 chưa thấy 너희가 Ngài, anh 보지 em vẫn yêu mến 못하였으나 Ngài. Dù chưa gặp 사랑하는도다. Ngài, anh 이제도 em 보지 vẫn tin 못하나 Ngài 믿고 và hân 말할 수 hoan trong 없는 niềm vui rạng 영광스러운 ngời khôn tả. 즐거움으로 Vì anh 기뻐하니 em nhận được 믿음의 thành quả 결국 của 곧 đức tin là 영혼의 sự cứu rỗi 구원을 linh hồn mình. 받음이라. 영혼의 구원을 받은 사람은 예수님을 사랑합니다. Những người mà đã nhận được sự cứu rỗi bởi linh hồn mình thì yêu thương Đức Chúa Giêsu. 우리는 부모님을 사랑하며 부모님께 감사하는 마음이 있습니다. Khi mà chúng ta yêu thương bố mẹ của mình, chúng ta có tấm lòng muốn cảm ơn bố mẹ. 부모님이 그렇게 고생하면서 우리를 키워주셨잖아요. Tại vì bố mẹ đã hy sinh vất vả để có thể nuôi nấng chúng ta như vậy. 나의 지금의 모습은 지난날의 부모의 희생입니다. Hình ảnh của bản thân mình bây giờ đó chính là kết quả của sự hy sinh của bố mẹ. 내가 지금 건강한 몸으로 지내는 것은 부모님이 그만큼 온몸을 다해 나를 키워주셨기 때문입니다. Và hình ảnh mà mình sống khỏe mạnh như thế này cũng là do bố mẹ đã hy sinh cả thân thể của mình để nuôi nấng chúng ta. 내가 지금 부족함 없이 사는 것은 부모님이 없는 살림에도 아끼고 아껴서 나를 키워주셨기 때문입니다. Và việc mà mình có thể sống một đời sống không có thiếu thốn gì, đó là do bố mẹ dù trong hoàn cảnh nghèo túng thế nhưng vẫn tiết kiệm để nuôi nấng chúng ta. 그러니까 자식은 부모님의 그 희생과 수고를 아니까 사랑하거든요.
Nếu như vì biết được bố mẹ đã hy sinh và vất vả như thế nên mới yêu thương. 예수님은 어떻겠습니까? Thế nhưng Đức Chúa Giêsu đã như thế nào ạ? 정말 예수님을 믿고 그 예수님의 그 고난과 희생을 안다면 정말 예수님을 사랑하게 됩니다. Nếu như biết được Đức Chúa Giêsu đã hy sinh và vất vả như thế nào thì chúng ta sẽ thực sự rất là yêu thương Chúa. 우리가 예수님의 사랑을 깨달았다면 예수님을 사랑하지 않을 수 없습니다. Nếu như chúng ta nhận biết được tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu dành cho chúng ta thì chúng ta không thể nào yêu thương Chúa, không thể nào không yêu thương Chúa được. 사랑하면 그 사람에게 맞추게 되잖아요. Những người mà yêu thương nhau thì muốn đối tốt với nhau. 그러니까 예수님이 좋아하는 걸 나도 하려고 하고 예수님이 싫어하는 걸 내가 안 하려고 합니다. Vì vậy cho nên là những điều gì mà Đức Chúa Giêsu thích thì chúng ta cũng thích theo, và nếu như điều gì Đức Chúa Giêsu ghét thì chúng ta cũng ghét theo. 그게 진짜 믿음이 있다는 증거입니다. Và đó chính là chứng cớ cho thấy đức tin thực sự có đức tin. 사랑하는 사람들끼리는 원하는 걸 해주려고 합니다. Giữa những người mà yêu thương nhau thì muốn làm việc mà người khác đối phương kia mong muốn. 긴 생머리가 예쁘다는 남자의 말에 여자는 긴 생머리를 기릅니다. Nếu bởi một lời nói của một người nam nói rằng là để tóc dài tự nhiên là đẹp thì người bạn gái đó cũng sẽ để tóc dài tự nhiên như vậy dù bất tiện. 불편해도 하고 다닙니다. Dù bất tiện thế nhưng vẫn để tóc dài và tự nhiên như vậy. 여자가 생선 먹으러 가자고 하면 먹으러 갑니다. Nếu như bạn gái nói rằng hãy cùng đi ăn cá thì cũng sẽ cùng đi theo. 어제 엄마가 먹자고 했을 때는 비린내 난다고 안 먹었거든요. Thế nhưng mà vì hôm qua thì khi mà mẹ bảo người con trai là ăn cá thì lại người con trai đến lại nói là vì tanh nên không ăn. 사랑하니까 사랑하는 사람에게 맞추려는 마음이 있잖아요. Ở đây đó là vì yêu thương cho nên là muốn hợp với cái tấm lòng của những người mà mình yêu thương. 올바른 믿음 있는 사람은 주님을 사랑합니다. Người có đức tin đúng đắn thì yêu thương Đức Chúa Trời. 그래서 주님의 말씀을 지키려고 합니다. Vì vậy cho nên muốn vâng giữ lời của Đức Chúa Trời. 주님을 너무 사랑하니까. Tại vì yêu thương Chúa rất là nhiều. 요한복음 14장입니다. Chúng ta mở sách Giăng đoạn 14 ạ. (23절) (24절입니다) Câu 23, câu 24 ạ. Sách Giăng đoạn 14 câu 23, câu 24. 예수께서 대답하여 가라사대 사람이 나를 사랑하면 내 말을 지키리니 내 아버지께서 저를 사랑하실 것이요 우리가 저에게 와서 거처를 저와 함께하리라. 나를 사랑하지 아니하는 자는 내 말을 지키지 아니하나니 너희의 듣는 말은 내 말이 아니요 나를 보내신 아버지의 말씀이니라. Đức Chúa Giêsu đáp: Nếu ai yêu mến ta thì sẽ vâng giữ lời ta. Cha ta sẽ yêu thương người, chúng ta sẽ đến cùng người và ở với người. Ai không yêu mến ta thì không vâng giữ lời ta. Những lời các con nghe không phải là lời của ta, nhưng của Cha là đấng đã sai ta đến. 사람이 예수님을 사랑하면 예수님 말을 지킵니다. 말씀대로. Ở đây theo đúng như lời của Chúa đó là nếu như ai yêu mến ta thì sẽ vâng giữ theo đúng lời của Cha ta. 자, 그리고 믿음은 현재성이 있고 지속성이 있습니다. Và đức tin thì có tính hiện tại và có tính liên tục. 그리고 방향성이 있습니다. Và cũng có tính phương hướng nữa. 믿음은 과거에 갇혀 있는 게 아닙니다. Đức tin không phải là bị nhốt, bị giam ở trong quá khứ. 근데 과거에 갇혀 있는 또 사람들이 있거든요. Cũng có những người mà bị nhốt, bị giam ở trong quá khứ ạ. 네. 한때는 전도도 열심히 하고 한때는 신앙생활 열심히 했었다고 얘기를 합니다. Nói rằng mình đã có lúc mà truyền giảng rất là tốt và thực hiện đời sống đức tin rất tốt, rất chăm chỉ. 네. 그런데 지금은 그런 모습이 없습니다. Thế nhưng bây giờ lại không có cái hình ảnh như vậy. 오히려 교회에 걱정이 되기도 합니다. Và ngược lại thì trở nên lo lắng cho hội thánh. 물론 그리스도인이 신앙이 침체될 수 있습니다. Đương nhiên thì đối với những cơ đốc nhân thì cũng có những lúc mà đời sống đức tin bị trì trệ, đình trệ. 의인은 7번 넘어져도 다시 일어난다고 하셨거든요. Ở trong sách Kinh Thánh thì Chúa có nói rằng người công chính dù ngã 7 lần vẫn có thể đứng dậy được. 자, 넘어질 때도 있고 침체될 때도 있습니다. Có những lúc bị ngã, cũng có những lúc bị đình trệ. 하지만 신앙의 지속성이 있다는 것은 뭔가 한 방향으로 나아가는 게 있다는 겁니다. Thế nhưng ở đây đức tin có phương hướng, đó chính là nhất định sẽ phải đi theo cái phương hướng nào đó. 그러니까 안타까운 점은 자꾸
자꾸 과거에 갇혀서 뭔가 신앙을 회복하고자 하는 마음이 없습니다. Thế nhưng điều đáng tiếc ở đây đó là vẫn cứ bị nhốt vào trong những cái thứ quá khứ và không có cái tấm lòng muốn thực hiện lại đời sống đức tin. 네, 그런 의지도 없고 주님을 찾는 마음도 없습니다. Và cũng không có việc không có ý chí tìm kiếm nương cậy vào Chúa nữa. 그리고 그 본인의 신앙 침체의 원인을 늘 외부에서만 찾습니다. Và cái nguyên nhân đi tìm kiếm cái nguyên nhân lý do mà đức tin bị đình trệ như vậy lại lấy từ phía bên ngoài. 네, 괜찮아요. 이제 마음을 조금 열어보세요. Không sao đâu, bây giờ hãy thử mở tấm lòng một chút ạ. 네, 마음을 주님께로 열어보세요. Hãy mở tấm lòng với Chúa. 바뀐 건 하나도 없습니다. Không có điều gì là đã thay đổi đâu ạ. 내 마음 빼고는. Trừ tấm lòng của mình. 그때 계셨던 주님이 지금도 계십니다. Chúa ở lúc đó, bây giờ cũng ở, bây giờ cũng ở. 그때 함께 하신 주님이 지금도 나와 함께 하십니다. Chúa là đấng đã từng đồng hành cùng với chúng ta lúc đó, bây giờ cũng ở cùng với chúng ta. 그때 교회 가운데 함께 하셨던 주님이 지금도 교회 가운데 함께 계십니다. Chúa là đấng đã cùng đồng hành với hội thánh lúc đó, bây giờ cũng đồng hành cùng với hội thánh. 우리가 사람 때문에 기쁜 게 아니었잖아요. 우리가 사람 때문에 기뻐했던 게 아니었잖아요. Không phải là chúng ta vui mừng vì con người đúng không ạ? 우리가 주님 때문에 기뻐했었잖아요. Tại chúng ta đã vui mừng vì Chúa đúng không ạ? 우리가 사람을 크게 생각하는 게 아니었잖아요. Cũng không phải là chúng ta suy nghĩ một cách to lớn về con người. 주님의 사랑이 너무 커서 우리가 그 사랑 때문에 뭔가를 했었잖아요. Tại vì tình yêu thương của Chúa lớn lao biết bao nhiêu, cho nên chúng ta mới muốn làm điều gì đó. 네. 그래서 우리가 마음을 열고 정말 과거에 갇혀 있으면 안 됩니다. Vì vậy nên chúng ta hãy mở tấm lòng và đừng để mình bị bắt giam, bị nhốt vào trong quá khứ như vậy. 또 뿐만 아니라 성장하지 않으려는 모습도 있습니다. Và không chỉ như thế, cũng có cái hình ảnh mà không muốn trưởng thành nữa cơ ạ. 베드로후서 3장 18절입니다. Chúng ta mở sách Phi-e-rơ 2 đoạn 3. Phi-e-rơ 2 đoạn 3. 베드로후서 3장 18절입니다. Đoạn Phi-e-rơ 2 đoạn 3 câu 18. 함께 읽겠습니다. Câu 18 chúng ta cùng đọc ạ. 베드로후서 3장 18절. 예. 자, 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Nhưng hãy tăng trưởng trong ân điển và sự hiểu biết của Chúa và cứu Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ. Cầu xin vinh quang thuộc về Ngài từ nay cho đến đời đời. Amen. 네. 믿음은 성장합니다. Đức tin ở đây trưởng thành ạ. 성장함에 따라 변화되는 모습이 있습니다. Đức tin trưởng thành thì có cái hình ảnh được biến đổi, được thay đổi. 네, 나무도 자라는 모습이 있습니다. Cây cối thì cũng có hình ảnh được trưởng thành lớn lên. 나무는 위로 자랍니다. Cây cối thì lớn lên trưởng thành lên phía bên 그러니까 trên. 나무는 자랄수록 땅과 멀어집니다. Và khi mà cây càng lớn lên thì càng trở nên xa với đất. 믿음이 자랄수록 세상과 멀어집니다. Khi đức tin càng trưởng thành, càng lớn lên thì sẽ dần dần rời xa với thế gian. 나무는 커질수록 이 몸통이 굵어집니다. Khi mà cái cây trở nên lớn lên thì thân của nó sẽ trở nên rộng hơn và vững 믿음이 chắc hơn. 견고해집니다. Đó chính là đức tin của chúng ta cũng sẽ được trở nên vững chắc hơn. 그리고 나무는 커질수록 뿌리가 넓어집니다. Và khi mà cây càng trưởng thành hơn thì rễ của nó càng trở nên rộng hơn, lan rộng hơn. 넓게 퍼지듯이 내가 일하고 활동하는 방향들이 넓어집니다. Giống như rễ cây lan rộng ra như thế thì chúng ta cũng việc chúng ta hành động và hoạt động về làm việc của Chúa cũng được lan rộng hơn. 그런데 과거의 잘못된 행실들을 정리하는 것으로 만족하는 경우가 있거든요. Thế nhưng cũng có những trường hợp mà cảm thấy thỏa mãn về việc mà mình đã có thể dọn dẹp, loại bỏ được những việc không tốt ở trong quá khứ. 그러니까 예전에 술 담배를 즐겨 했었는데 내가 구원받고 이런 걸 끊었다라고 간증하시는 분들이 있습니다. Và cũng có những người làm chứng rằng trước kia tôi đã từng uống rượu nhưng bây giờ tôi đã có thể không uống rượu được, không uống rượu nữa. 정말 잘한 겁니다. Thực sự rất là tốt. 내가 그 육신의 잘못된 것들을 버렸다면 하나님의 은혜고 그건 정말 잘한 겁니다. Và mà nhờ ân huệ của Chúa mà có thể bỏ đi được những thứ không tốt đó, thực sự đó là điều rất là tốt. 근데 거기에만 갇혀 있기에는 우리가 받은 사랑이 너무 큽니다. 그것만으로 만족하기에는 우리가 주님께 받은 사랑이 너무나 큽니다. Thế nhưng so với cái việc mà chúng ta cảm thấy thỏa mãn về cái điều đó thì tình yêu thương của Đức Trời và ân huệ của Chúa ban chúng ta là lớn lao biết bao nhiêu.
하나님의 사랑을 경험하지 않고도 술 담배 끊는 사람이 있거든요. Có những người mà mặc dù không tin vào Đức Chúa Trời thế nhưng cũng có thể không hút thuốc và cũng không uống rượu. 건강의 위험을 느끼고 20년간 피던 담배를 한순간에 끊는 사람도 저는 봤습니다. Và tôi đã từng thấy một người đó là đã từng hút thuốc trong vòng 20 năm thế nhưng cảm thấy sức khỏe của mình trở nên nguy hiểm cho nên là đã không hút thuốc nữa. 내가 구원받은 그리스도인으로서 내가 지금 하고 있는 게 뭐냐는 겁니다. Và ở đây trong khi mình đã nhận được sự dỗi và trở thành cơ đốc nhân và đến bây giờ mình đã làm được những gì? 내가 그 사랑에 보답하는 마음으로 지금 하고 있는 게 무엇입니까? Bằng việc để báo đáp được tình yêu thương mà mình đã nhận được, bây giờ mình đang làm điều gì? 구원받기 위해 우리가 할 건 아무것도 없습니다. Chúng ta không có làm bất cứ điều gì để có thể nhận được sự dỗi. 듣고 믿으면 됩니다. Chúng ta chỉ cần nghe và tin là được. 근데 구원받은 사람은 할 일이 많습니다. Thế nhưng đối với những người mà đã nhận được sự dỗi thì có rất là nhiều việc sẽ phải làm. 정말 많습니다. Thực sự rất là nhiều ạ. 복음을 위해 수고해야 되고 Cần phải vất vả về truyền giảng tin lành. 그러면 정말 올바른 믿음을 가졌다면 내가 복음을 위해 내가 지금 어떤 수고를 하고 있고 어떤 고생을 하고 있냐는 겁니다. Ở đây nếu như mình mang theo đức tin, có hành động có đúng đắn như thế thì bây giờ mình đang làm điều gì vì tin lành đó. 그리고 그 가운데서 하나님이 어떻게 나를 인도해 주셨고 어떻게 도움을 주셨는지 Và trong quá trình đó, Đức Chúa Trời đã dẫn dắt và giúp đỡ mình như thế nào? 그런 걸 나누는 게 간증이잖아요. Và khi mà chúng ta chia sẻ về những cái điều đó thì đó chính là lời làm chứng, đúng không ạ? 네, 그게 올바른 믿음이 있는 삶입니다. Đó chính là đời sống mà có đức tin đúng đắn. 주님의 은혜에 감사해서 내가 주님을 위해 뭔가 하고 있는 겁니다. Có cái tấm lòng muốn cảm ơn Chúa cho nên mình muốn làm cái điều gì đó vì Chúa. 선한 일이라고 하는데요. Và ở đây cái việc đó cũng có thể coi là việc lành. 디도서 2장 14절입니다. Chúng ta mở sách Tít. 이 2장 14절입니다. Đoạn 2 câu 14 ạ. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc ạ. Là đấng đã hy sinh vì chúng ta để chuộc chúng ta khỏi mọi gian ác và tinh luyện chúng ta thành một dân thuộc riêng về Ngài, là dân xuất sắc làm các việc lành. 열심하는 친백성이 되게 하려 하심이라. 네, 말씀이 우리를 깨끗하게 하사해서 끝나지 않았잖아요. Lời của Chúa không phải là chỉ để chuộc tội chúng ta và làm chúng ta được trở nên thanh sạch, đúng không ạ? 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하기 위해서 우리를 부르셨습니다. Mà Chúa đã kêu gọi chúng ta để tinh luyện chúng ta thành một dân thuộc riêng về Ngài và làm xuất sắc làm các việc lành. 네, 선한 일은 구원받은 사람들이 서로 사랑함으로 복음을 전하는 게 가장 선한 일입니다. Việc lành ở đây đó chính là việc các anh chị em yêu thương nhau và truyền giao tin lành của Chúa. 그래서 과거의 잘못된 행실을 정리하는 것으로 만족할 수 없습니다. Vậy cho nên là không thể nào chỉ thỏa mãn với việc đó là mình đã có thể dọn dẹp, loại bỏ được những việc trong quá khứ. 우리는 선한 일을 위해서 구원을 받았고 그래서 우리는 교제를 하고 그래서 우리는 말씀을 배웁니다. Chúng ta nhận được sự dỗi để có thể làm các việc lành và như thế nên chúng ta mới có thể nhóm họp, chúng ta thông công với nhau. 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바로의 함과 의로 교육하기에 유익하니 이는 하나님의 사람으로 온전케 함에서 끝난 게 아니잖아요. Cả kinh thánh đều được Đức Trời cảm thúc có ích cho sự dạy dỗ, khiển trách, sửa trị và huấn luyện trong sự công chính. 모든 선한 일을 행하기에 온전케 함이라가 있잖아요. Và ở sau đó thì có nói rằng để trở thành người công chính được toàn vẹn sẵn sàng làm mọi việc lành. 네. 올바른 믿음은 행함이 있는 믿음입니다. Người có đức tin có đúng đắn là đức tin có hành động. 주님의 은혜에 감사해서 그 은혜에 보답하고자 무언가를 하는 믿음입니다. Là đức tin là muốn báo đáp điều gì đó cho Chúa mà muốn làm một điều gì đó vì Chúa. 우리가 우리의 믿음을 어떻게 증명할 수 있을까요? Chúng ta làm thế nào để có thể chứng minh về đức tin của mình ạ? 행함으로 증명합니다. Chứng minh bằng hành động. 내 변화된 말투, 내 변화된 생활, 내 변화된 삶을 통해서 나의 믿음이 드러나는 겁니다. Thông qua lời nói của cách
ăn nói của chúng ta thay đổi, đời sống của chúng ta được thay đổi, và cái cách suy nghĩ của chúng ta được thay đổi, mà có thể bày tỏ được đức tin của mình. 나의 가치관이 변하고 내가 가장 중요하게 생각했던 게 변하고 변하는 겁니다. Những điều mà mình suy nghĩ đó là quan trọng, thay đổi được cái điều gì mình suy nghĩ là quan trọng như thế, và hành động của mình được thay đổi như thế, đó chính là việc chứng minh cho đức tin. 네, 나의 믿음은 나의 행동을 변화시킵니다. Đức tin của mình có thể được thay đổi bằng đức tin của hành động. 나의 믿음이 단지 내 입에 머무는 게 아닙니다. Đức tin của mình không phải là chỉ được ở môi miệng mà thôi. 네, 그래서 행함으로 증거되는 믿음으로 주님을 기쁘시게 하는 우리가 됩시다. Vì vậy nên chúng ta hãy trở thành một người có thể hành động, đức tin, có được đức tin hành động và bày tỏ đức tin đó bằng hành động. 그리고 이 구원 문제가 확실하지 않은 분들은 저에게 찾아오세요. Còn đối với những anh chị em nào mà chưa chắc chắn về đức tin, về sự cứu rỗi của mình thì hãy tìm đến tôi ạ. 네, 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 아버지 감사합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời Cha của chúng con. 조건 없이 저희를 먼저 사랑해 주셔서 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã yêu thương chúng con trước một cách vô điều kiện. 때로는 주님의 뜻에 합당하지 살지 못할 때도 있지만 지금까지 저희를 참아주셔서 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Chúa đã luôn chịu đựng chúng con cho đến bây giờ, mặc dù có những lúc chúng con sống không làm đẹp lòng Chúa. 다시 마음을 새롭게 해주시고 주님을 위해 살 수 있도록 기회를 주심에 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con có cơ hội để được làm mới lại tấm lòng và sống lại một đời sống mới. 저희 모두가 올바른 믿음을 가지고 행하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để tất cả chúng con đều mang theo được đức tin đúng đắn và có hành động để sống. 혹시 우리 중에 올바른 구원이 아니라면 꼭 깨닫게 알 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ, nếu như trong chúng con còn có những ai chưa đem theo được sự cứu rỗi với đức tin chắc chắn thì nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để các anh chị em đó có thể nhận biết được. 그래서 저희 모두가 행함으로 주님을 기뻐하는 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. Và để như thế, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con có thể sống một đời sống báo đáp được ân huệ của Chúa. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.